mẹ kiện hết cả người. Này địt mẹ này phải liên hoan lớn Đấy, đấy. tối về dăm Nước một cao ngày thế nào? Phỏng nha. Tuổi phẳng thế. phẳng thế, phẳng cái như đúc đây nè. Trung Quốc thẳng là gì? Đổi máy đi. Lật đi lật ngược lại thế nào? Máy Phẳng nha. Đẹp Ok phết. luôn. Là góc lên đẹp luôn. Đẹp luôn. Đây này, mặt này này. Phẳng thế nhỉ. Mịn thế. Ui, độ cong này. Độ cong lý tưởng đấy. mình không